bây giờ đang là dọn dẹp thu xếp đồ, chuẩn bị đi lãnh nạn rồi. Mang cơm, mang đồ ăn gì đi, dọn dẹp thu xếp đồ, không ở nhà nổi nữa. Lửa cũng đã tàn rồi, đồ đạc mang đi, thịt ướp rồi, chả giò sao hết, đậu be, hành ngò, ăn luôn. Rồi, đóng cửa. Xong. Đi. Đi làm. Cho mèo đi tản luôn. Rồi, đi hết cả nhà, trắng xóa. Rồi, mền gối đầy đủ, đồ ăn đầy đủ. Đó, bây giờ cả nhà đi thôi. Giờ mới lần đầu tiên được đi xe. Mai của mình đi lấy củi nhưng mình sáng nay đâu gom về để xài. Đó, phải gom củi về từ rừng ở đây nè. Mình thì gom ở sau nhà. Chạy lên xe. Đó. Đây là nhà thờ có Tết nhé, trắng, không có xe nào hết. Kia là bò nha, bò bánh ở ngoài Tết nha, bánh khỏe hơn người. Rừng đây, ở trên là cây chứ cái hàm ở dưới là trắng hết rồi. Đây cũng là nơi cả nhà di tản tới, nguyên cả nhà trắng tan tàn. Đi qua đây lãnh nạn. Tết lại rồi, Tết rồi. Đây là nhà. Cả nhà mình sẽ dọn qua đây để di tản qua đây. Tết rơi, Tết rơi nữa rồi. Đem đồ đạc vô. Mỗi người một cái mền, ngủ ấm đây này. Đồ ăn, đồ uống này. Đó, mỗi người mền ai người đó mát vô nhé. Đây. Mấy chú cháu sẽ qua đây lãnh nạn. Ít ra thì bên đây còn có điện. Mặc dù một xíu nữa này nó cũng tắt thôi, nhưng mà nó có điện để cho có máy sưởi. Đấy. Qua đây ấm áp hơn. Con gà nhỏ thôi, mày sao đâu mày.
Thái này quay chợ nhà. Không có việc gì làm mà chơi cờ cá ngựa tiếp rồi. Biết đâu nằm đâu chú này hả? 11 đó. Mọi năm có 11 11 là hốt tới. Lên tiếp được ra tiếp. Vậy mà không lên 6. Không được. Đó 7 không được. Cầm đi. Trời ơi thấy số 5 sợ quá. đúng rồi. Rồi 10 nè. 10 9 chục tiếp.